Hoạt huyết dưỡng não Trafaco với các thành phần linh lăng và bạch quả làm tăng tuần hoàn não, tăng các chức năng hệ thần kinh trung ương. Khi có triệu chứng suy giảm trí nhớ, suy nhược thần kinh, đau đầu, hoa mắt, mất ngủ, chóng mặt, mất thăng bằng, rối loạn tiền đình, đã có hoạt huyết dưỡng não Trafaco. Đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi dùng.